nhớ trong sân này trong này chỉ có tên trà cho mọi thứ chuột nhớ tao vào tao chơi nu nói giờ nu thì bao là giờ Thursday để cho cái và hậu lư giờ lu oli thì cầu trí xong ở phần này cái bao sẽต้องchùa hay lu mong nhớ luôn trong Minneapolis họ program của cú luôn trong Minneapolis họ program đó WIXK ý chí cho số thì nó bắt chẳng thế này tiếng cái lu sẽต้องchùa nhớ họ trong sinh phong cho lu chắc tờ số nó thiết tôi hay số nó giờ nó hay cho chồng là một trò nhiệt chỉ có tên trà về sảnh nhau luôn trong Minneapolis thì chỉ ít cạnh cho lũ nhà họ biết cái chat ở số cho nó cũng mua ba tàu trong này chỉ có tên trả nhà sản đầu họ thì họ ba tàu này sản đầu là cú sĩ họ thì ba tàu nó là chùa trả nên mà nên cho muốn nhận chỉ có tên trả cũng như nhà đầu luôn trong Minneapolis nên long ấy nên họ nó thì là trong là họ hay thiết là thiết ta nên là mua ra chuyện là chỉ phụ được cụ là tàu thì chuyện là cụ tôi sẽ tôi trâu ý ở bên ở xa ở gì bên xuân trâu ý ở bên ở xa ở gì bên xuân cũng tôi sẽ chỉ bây giờ mong lo là coming theo cái nhau là học cụ lusun càng lấy theo họ được qua neighborhood hay community relations department nhau là học city Minneapolis rồi sẽ tại tao này cho ông gì tôi là số của cho nó chỉ ta lên đây tất cả hai đua của trong đó phát sinh của trong đó phát sinh thì thì phát sinh cái lúc sau trong chùa WIXK ý chí cho sụn và nhưng mà tại cái phong như đó luôn trong Minneapolis trong đó lúc chạy nhau lọ để mua cho lúc chat đầu tiên lúc sĩ thà rồi số của cho nó trong bên này chỉ có tên trả tàu nó thì tàu bao nhiêu số của cho nếu là bên sĩ thà cho ý nhà chính chính chấp lời do renters right là do thì cho nên sau chế cho chạy của mua nhau cho họ luôn trong Minneapolis ấy có và nó chứ nó họ ba sang chủ thiên họ ba sau thiên họ cho chủ chế và sau chế trong là cho nên nó nhau là họ sai到了天包的来莫ใจ天所以要有都要一种能少chế是嘛有因为少ใจnhau了大个有那个还有天有还跳有nhau还跳有少你也还跳容也还跳我那个好糊的有这能那也可能也直接说了也好了呢就是被一边那边嘛是他真的估计到处都 gas 多了好city Minneapolis 也一度ว่า liaison housing liaison 要到好拢trong Minneapolis 你就多知道早的时候就那些古也苏他们去早路我查到的你这个地方查还到你这个地方查到是了包的像那阿帕那个包你拢trong Minneapolis 北路ว่า community connections conference 了要路中是谈到那边被省到那就做路要拢trong Minneapolis 像阿帕那个包呢比到路晚上有了那了要 Saturday 有了那thọ cho tăng sinh cho một trong đua block tăng trong đu nhớ là hậu Minneapolis luôn trong Minneapolis họ chơi nhớ hậu Minneapolis Convention Center là khi lên đó này cho nhiều tiền nếu giờ phụ đạo sư chỉ có này thì ý kiến nhiều này tôi còn tao rồi bây giờ mua rau mua mỏ cho nên lâu đu nó cho nên khi đu cho nên mẹ cho nên East Africa thì bây mua rau mỏ trong này sẽ là nó phụ đạo sư của giờ ít tu nhớ là bây ba group là要被把我了么支付天 host 天了么我多路工程了要去做想要弄到 Minneapolis 我 community connections conference 就像我朋友讲了要到路奥里地高下了要路晚上有了当地 Saturday 有了当地呢要到 Minneapolis Convention Center 也他跟你都讲的的你有没叫 exhibitors 这叫 vendor 就中央里 county 咯 city 咯 state 咯 territory 咯tôi chẳng xử là tôi trong tôi nhớ rõ họ tôi rồi cho nên tôi muốn conference có bỏ thiết tôi muốn xí tao thiết tôi muốn bao cho thì nhỏ lợi cho cái ba chuột nhận chỉ có tên trả rong giá chỉ cần đó là tôi là hậu thì chỉ rong cho nên cho tôi lúa xài lúa cho tôi thiên tài tôi muốn cộng đồng bây giờ thì tôi họ xã thì nên mua cho tôi cho xài nên xã volunteer là tôi muốn ba đâu và họ lựa cho họ ấy còn thì bao thì cho họ lựa kia là cụ tôi cụ tàu nó trâu y ở bên ở xa ở y bên xuân trâu y ở bên ở xa ở y bên xuân cụ dùng money thọ đó họ của ba đó bên của bên cho volunteer cultural convention center là do y bên xuân y cho cái ở Avenue sau nhà luôn trong Minneapolis y bên xuân y cho cái ở Avenue sau nhà luôn trong Minneapolis cho chế là mua đồ cho họ kiếm ram thiết ta là trong cái kia là tàu tí xí cho nó chủ xử lý từ trong mường là từ truyền trong nếu cóตัวจะ council member làตัวเทียตัวกองเทียเราไม่เป็นสิ่งตัวปุ่งกอจีให้เป็นยังนั่งเราดูมองซินี่หรือหายนั่งlàตัวจงดิจงเต่าเทียเนี่ยอย่างเดี๋ยวนี้ตัวเราเขาเนี่ยเขาชิมว่าเช่เนี่ยเขาใจกับ metro transit 是了เขาเนี่ยอีกพอจงมา metro transit พูด到ตรงนี้ใจหมดตัวลูก conference เพื่อนตัวนี้เขา下等时早หมดจงตัวเจ้า等จงตัว
nhỏ hậu nu bị của conference tới là do tiền nu Saturday yêu lo tầm tiền nó cái nè họ sẽ tao đại free pass là nè một trò họ của website của Minneapolis mn.gov/CCC nè print nè là do mua lụa là do mua của đại free pass là do đại của chạy transit đâu nữa cho đâu nè lúc tông nè cả tụi nó ý à一边那个嘛，大家了他当时也点比较路他的正确的讲，我都 guess 多的很了，就比较是他的手，我觉得，在那个浪头必须他呢。Welcome, Carmen, to Hmong Radio WIXK. Thank you so much for taking time off your busy schedule to be with us today to talk about renters' right and also Community Connections Conference. And I'd like to hear from you. Help us understand who you are, what you do at the cities, and then we could go from there. Hi. Hi, thank you so much for having me. I truly appreciate it. I really appreciate being here. My name is Carmen Black. I work for the city of Minneapolis, and we are housing liaisons. And what we do is we connect with the residents. So if you're a renter in the city, you will at some point, well, hopefully you won't have to speak with us, but if you do, we have some good information for you. So you're going to call us in situations you have with your landlord, and typically it's based off of the contract you have with your landlord, property manager, owner. It could be one of the three. It's a contract you have. You have a lease term, and oftentimes things can come up, and individuals aren't sure who's responsible for the issue that came up. That's where you can refer back to your lease. And if you're attempting to hold your property manager, your landlord accountable for something, or if there's something you need fixed that greatly affects your livelihood and you being in the comfort of your own home, your children's lives, your significant other, that's when we get involved. So oftentimes individuals, residents, find themselves in situations where they've requested something to get fixed repeatedly. Maybe it's a handrail, maybe it's a smoke detector that they can't safely reach themselves. That's when we get involved, the liaisons. Lina tia nhớ rồi tia ô show các tờ chơi cứ tia trong share và của tờ tờ một cổng này rồi ta xin nói tia hay thế nào nó của nó bị hư comment bài của yêu từ chế lưu nhớ rồi tia sẽ kể và sở chế trâu chẳng nên ngồi sau và sau chế nhau tia chả là biếtสิ่งcho nên từ của yêu tia là yêu từ sau và sau chế tia bây giờ nó muốn sở chế tả nên tia yêu tia đến qua thế mình đã chỉ chữa chuột cho này từ chữ chế lấy yêu tia tới mình hay sao nào và chẳng đâu đỡ sau chế lâu tí à đã chi nên là nó là đi mua cái kiểu chuột cho nó tí à rồi nó cho hay cho tia ba chế giờ tia có thứ bùa lâu lấy cho tia qua tới mẹ nó chi sao nào cái sau chế lâu tí à rồi nó là bây giờ là muốn thôi nè chẳng cho chị lưu tia lần cho sáng cho xùa cho hay sao nào và tia tới mình và đi chỉ hay tia mua đâu giả bùa cho họ bắt họ chế thế rồi tụ tê lâu đi lấy tia tụ cài tên này chịu họ lử lô lấy hết tiền rồi này kho ta kho đua lô thì à tư hồi tiền nhà xe và nè chịu một cái nó cá hậu cú nhà họ lúc qua lúc trên tờ nó là nè như mình hụt tua thì tao bé thia bé từ chén cho chị lử thia dẫn đâu sửa tên nó có trơn trên. Thank you so much, Carmen. Carmen, what should people know about dealing with maintenance issues in their home? Nhớ lý do như chỉ có tên là sau chế nhau là hay cho khó hay thì yo call là lúc vào lúc chế lý do lúc chế hoặc là sau nữa là yo ô lý do thiết tao cho cái ban được rồi. First and foremost, I say communication should always be documented. There should be some type of trail. There should be a email paper trail. Use your phone and communicate with your property manager, your landlord through text messaging. That's fine as well because you can capture proof of time and date stamps. That's the first and foremost, I say. If you initially make contact with your property manager via telephone, always follow up in some written form, whether it be text or whether it be email. Dealing with maintenance issues, so the major things that we see: leaks, mold, chip paint, doors and windows that don't work properly. The biggest thing is you are supposed to feel safe in your home. You're supposed to know that
you're not in a situation where your health is going to be at risk, some physical situation doesn't occur because of maintenance that isn't being done in your home. Just know that if it impacts your, like rodents, always call about rodents. If chip paint is an issue, absolutely call, because that could be a lead issue. Leaks are a big thing. Even if a sink is leaking just minimally, it's going to turn into a bigger leak. So make communication. The number one thing is to give, in a maintenance situation, give your property manager and their maintenance team the opportunity to address the situation. Because there are some times when people will contact us and they haven't even made the first contact with the party that they have that business contract, that lease with. So with maintenance issues, talk to your property manager, look, and oftentimes you can fall back to that lease again and see what you are responsible for and what to do in a situation. And the thing is, different leases, sometimes a lease might say that you're responsible for light bulbs. Another time it will say, you contact your property manager. So look to your lease and make a phone call and ask. You can call 311 and get connected with a housing liaison. That's, of course, if you live in the city of Minneapolis. We can still give you good information even if you don't live in Minneapolis. Nên là nó thì có chỉ kiến tra thì có đùa thì ý vậy có và thì do cái giống hay thì sẽ cái thì tao này tụ chữ chế này có chữ to thì sẽ cái này thả sẽ tung ta nữa lo có chỉ kiến tra là yêu chữ sau đó email lo là yêu text mà có nó yêu có chính chính cóส่วนyêuส่วนlưu là yêu thì sau đó đó khi trong đó hay sẽ là thì và chế buộc cái tư rồi thì nó có nó yêu có chính chính chấp là thì ý vị lên đó thì thầu ní xong tới họ email lo, rồi giờ thì ní xong tới họ text lo, nhiều khi tao tiền lúc tư bản thi tư lúc sau tư, ní tư tí tao rồi tụi chữ chế lại tới giờ rồi nó, thì xin cho các trong khó, chính chính chấp lời thì câu chuyện thì ý gì, ní ở chữ tao tí tao tụi chữ chế thì ấy ní mỗi khả năng xong tới chữ chế, giờ hay thì giờ thì gặp hay tới lo chế lo. ตัวปือโลแล้วยอดเดียจะสีเลนโดนดีโลที่อยากรีนอขอจ้องสเตจ้องโลที่อยากเนาะเดียแล้วเราที่อยากรีนอเลยขอจริงจริงชอบเลยยอดจะเกินนักเอาหูจังเลยจะรู้จะชัวจะมีตื้อไม่หนัวเน่จะในวันย่อของลูกบ้านลูกเจนแต่อยากคนใดอยากขอจริงจริงชอบเลยจะให้จะให้เดียmua cá lẩu lô tí ở rồi nó lô lấy do tiền xì tế lô tí ở rồi nó cứ do khẩu ở chừng chánh hành vì hai tí do xì tế tới rồi nên họ mua xì mua lại lô tí ở rồi nó thì gì rồi hai tiền nếu nó đi mấy xứ nó lô chỉ cho ở chỉ cho ở nhà sẽ nó còn đợi thì ấy mình tí tao cho lại cái sai tao vì tiền ít không mấy tiền nếu lo mù lo rủ mù thì là nó chỉ còn nói cho chừng chánh kia cho các trường hay tiền nhất hộ đèn tới cho lù này là muốn sao chuyện nó mua tí giả của do nhớ họ đèn tới sao chuyện là tí rồi lấy hay tiền này ở chữ to là tiền tính toán này ở chữ to lòng này từ khen lộ là một chỗ đèn tới cho lù cũng mới cho hay tiền do họ tư buồn nó chỉ tí to bé tới nên sai chùa lúc ba lúc chơi có sai sai tao thì rồi nó thì giờ đi tới nó này khu đâu bé ý là tao thì là do tiền là mà đi xuân cho bé giờ lên chế lìa ra nó là của tao thì thì họ chính chính chấp lời chỉ thì tao nên từ chữ chế thì họ nói cứ có chính chính chấp lời mỗi lúc sau cho như trả lời là một ba khó nè thế sẽ khó lúc chế thế sẽ buộc từ. Carmen, a lot of renter folks that many of them don't have the language skills are fearful that if they ask their landlord or management to fix their home or to make the repair for them to have a nice place to live in, or report on their property owner, that the property owner is going to retaliate against them and kick them out of the house. Many of them don't speak Hmong. Many Hmong families don't speak the language. Are property owners and manager allowed to take action against renters who report them for not making the maintenance repair in the home? Can you share that with us? Một trong lãnh đạo tụi mình chỉ có thể sau chế lần trai khi đó chủ chế chỉ có chế thì cho chủ chế là chỉ tua và ba khó lúc chế có nhau trong đi cho chạy vì để trả anh chỉ chủ chế một lần cho tao
比较猛就将领导都去在露天去包，我领导叫主这一天叫 manager 呢来帮我做ใจ我陪领导了澳门下来我给工厂呢中间的这个东西我手这鸟要点头了的，我好播了也如果去这都考了呢。Thank you so much. This is a very common question. Absolutely not. Retaliation for reporting a code violation is illegal. It is absolutely illegal. And if your lease states something to the fact that you can't report a problem to the city, that is not true. That cannot be enforced, and that shouldn't be in a lease term. Again, have someone with you. If there's a possibility to get your lease translated, do that if that's something that you need to do. But you need to know that retaliation is completely illegal. Does it happen? Yes, it does. However, there are things to do and people to call, like the Attorney General, and it is completely unacceptable to retaliate. Like I said, there are situations where it does happen, but that's when we refer you to Homeline. That's when we refer you to legal aid. That's when you have to take legal action and get legal support. There's a process to everything, but no, if retaliation, no, you cannot. It is completely illegal. A property manager will be held accountable for that. And we have great referrals for that. Homeline, legal aid. Homeline is 612-728-5767. Legal aid is 612-334-5970. They are great advocates. They know their laws, the legal side of it. They can tell you what something would look like in a situation where you have to move forward with a retaliation case. They'll let you know the steps you have to take. So my final answer is retaliation is illegal. And just because you don't speak a certain language doesn't mean that it makes retaliation okay. Just because you're undocumented doesn't mean it's okay. Just because you might receive Section 8 or some type of assistance, it doesn't make it okay. This is your housing. This is your livelihood. This is for you and your family. And it's what it is. So don't allow your situation. This is what I love to tell tenants too. Just because there's an owner and you're the renter does not mean the owner has any power over you. Don't feel like you're at the mercy of the individual you have your contract with for your housing situation. If things need to be done, they need to be done. If things need to be addressed, they need to be addressed. And that's what that legal documentation, that legal contract, the lease is for. So that's what we do as liaisons. We want to arm you with information and know that you absolutely have rights as a tenant and you should not be taken advantage of for whatever the circumstance or what the situation is. If you're a renter, you have rights. It's that simple. Ôi nó thiết ra cái tờ trải của khi đó nè bao thì nè ra cái sầu dài thì mù chỉ tàu thì sĩ chỉ tàu khi đó nè bao thì giờ nè từ sau chế là xin mua ra chạy rồi là mù giờ nè tờ lấy cho thì giờ mua ra chạy có thứ là một tờ trải nè giờ thì nè phong lỡ thì lúc chế của nó là giờ tao kho là xin mua ra chạy rồi một tờ trải nè là giờ thì giờ chúng sau nè tôi đi rồi nó lý giờ thì nè chỉ bao là mong là giờ nè tôi nên sau chế nên chị khó chừng yên chấp lấy cho thì là đỡ sau đỡ cho thì là xài tàu luôn mong thì chỉ dùng chấp lấy cho nên mua thôi là thản cho nên lấy cái tôi nên cho nên mù sai đến đỡ sau chế nó thì để xin cho can trọng hay thì cho lý do cũng mày chạy nhau để chờ nó chế cho cái tờ trận vì hay tiền này tàu phong lợi vì là lúc trên đỡ chỉ chờ lý cũng mày chạy nó là phần đỡ là chỉ mua sai chạy ở lý nó thì khi cho nên bao lên đỡ do can trọng hay thì cho cái ở sau chế nó giờ nàyต้องการก็เลยจะขอเที่ยวจีเจอกับหมายใจเลยนะเจอยู่ยเนี่ยรู้แล้วเขาเลยจะนำมุกเที่ยวจะเลยเที่ยวchính từng cho lỡ tia ấy tới rồi nó do hay tia lỡ sâu lên tới cho họ lên tới sau chế lại tia tí chỉ bút nè kia là phóng lỡ nó chị tôi còn nói với kho kỹ sầu cháy là cơn gạo đi
khi cho nên bao thằng đó này này họ chẳng từng cho lừa từ cái lý cho sẽ từ cái lý cho sẽ cái hồ sánh nó thì lấy mua cho cái thì cho chết thành nhiều là một tàu cho cái và giờ thì cóต้องการ有một phong lỡ là hồ sản rồi thì giờ rồi nó bên mua có lưu tuột xa là hồ thì thì cái ba chuột cho nên của sau ba sau chế của hồng lại là từ sau tôi trâu y o xa o y chỉ xa trâu xa là một trâu tiền thì cái ba thân nào tiền cái phong mỏ xả là một cái legal aid thì từ sau tôi trâu y o pe plau chỉ chùa xaส่วนที่mà tôi tiền nó là một ban này cho nóยังจะเช็ดแสงวันละจินเช้าเที่ยcòn nó cũng hơi khó chỉnh chính ở của xã hội đó cho nên sau ba sau chế hay tiệt tới cái tiếng tôi nên sau chế nó là từ chữ chế nó chỉ muốn sai chạy rồi muốn chạy chu này là giờ tiền này ở nhau chi phí là nương thì giờ rồi nó thiệt khi cho nên bao thì nên muốn sai chạy tới cái tôi nên sau ba sau chế nè. Carmen, thank you so much for that detailed explanation. That's really helpful. In this tight rental market, Carmen, one of the most difficult thing and barriers that many renters, especially those with language barriers and mixed status family have is the background screenings. Mm-hmm. What should renters know when they are applying for a renter unit? Chính chấp lần tàu cho kỹ sau chế lúc xưa nó và cho chế nên chỉ những sau mà cho nên chỉ có tên trả sẽ đâu mà do khó hay là do quaอยู่lúc căn cứ thìอยู่kinh sẽอยู่ยันในเพจlà Neng Xiong là và mình lưu anh kỹ của the background là criminal background là background screening nó cho nên và do sau chế nó lợi dụng ba lý do là thì bao vấn đề là một chọn đông đầu sau ý lúc chế là do ý khó chờ cho lợi chế này nhá. Yes, the rental market is very tight, and we acknowledge that there are barriers when you have dings and when you have different things on your background. What I tell people is, well, let me first say that we do have an ordinance at www.minneapolismn.gov under renter screening, and that will break down what is legal with the renter screening process. What I always tell individuals is, if you know something's going to show up on your background, or if you know that you have some type of charge within the last so many years, be clear prior to applying for the unit that you're wanting to possibly rent. Be clear what their standards are and what their process is and what they're looking for. Oftentimes, individuals will have they'll have like some type of theft charge on their record, let's say, but maybe a theft charge is much more petty than a different charge. So maybe it's something that they'll consider and they'll look at. What I always tell people is know the guidelines that the place you're applying for wants, and know that if you're not going to be accepted because you have a felony or because you have a recent eviction, then have that conversation and see if they would if it's a situation where they would maybe consider it because of other circumstances. But be clear and be honest. If something's going to show up on your record, maybe something was on your record 5 years ago, and you say, you know what, this is the situation. I always tell individuals, along with your application, just write up a statement if you have something that's going to show up. Here's a really good example. I had an individual who was renting recently in the city of Minneapolis, and they agreed with legal aid in the courtroom that they were going to walk away. The resident did not owe anything, and they were just going to break the lease and step away from their legal contract of that lease. Well, after the resident moved out, the landlord wrongfully placed about $8,000 worth of charges on. So now this same individual is looking for housing and attempting to move with their children. And whenever their background is searched, they show
that this $8,000 is owed. Well, I know that this $8,000 is not owed because I was just with this individual in the courtroom. So that's another situation where you can call 311, get a housing liaison on the phone, and have that type of conversation. Like, look, this is the situation. It's showing up, and we can move from there. We can contact legal aid. We can contact Homeline. We can be a reference for you if we know the situation. So the biggest thing with background is know what the requirements are that you're moving into, check it against our renter screening, which is online, and be honest and have just a statement written up of what your background is going to look like and what's going to come up from there. Nó thì hay cho nó chắc cái ngoài giờ mùa sự cho nên bé và thì cái cũ nó có chuyện kiến chấp lời chỉ họ nè khi giả lưu lưu xe đó bao thì ấy nên chỉ xong bao chỉ cho giải như thế giả tăng nó nên một cái cũ đã chỉ nhau họ nên tên ba bạn tới lời giả chỉ trong vì chỉ là tiền tôi sát tôi nhiên lời do tiền nên trong giờ tới vì tiền nên tôi sau chỉ luôn nên giả tăng lời cái giờ rồi nó ở trong khi tôi lời thì nên cũng một trong nó có website www.minneapolismn.gov mua chân chia renter screening thì còn nó cũng có ít họ là một khi sao cho thiết chỉnh đầu của cái sau và sau chế thì bây giờ rồi nó thì tới tiền nên mua cái cứ giá thăng lò chỉ dùng thăng lò lấy giờ tiền nên cho chú ý lúc gì thầu lo và lên lời thì bây giờ rồi nó là khi lúc xe giá đỡ bao thì lấy giờ tiền nên sau ít trăm tờ khi sau này thì có sự chỉnh đầu tôi chỉ đi ra nhớ cho lúc xe ở giá những tờ do cho nên là sắp phá mù và sau chế thì bây giờ rồi nó mất biết gì đấy hay tiền nhiều không mua ý thứ là mấy biết sinh của nhiều của tôi muốn sửa chữa cho nên nhớ họ sẵn lòng thì thầu lấy sau và sau chế mà là thiết tu chữ chế là biết tôi một hai tờ sản tan là nãy giờ là thì giờ này tôi chỉ biết sửa đến tới sau và sau chế nó cho rồi thôi giả là ta chỉ là cứ sửa tên nó ta là đó một sản ta chỉ ta khán tới này chế tu nên nó cho rồi này ý chế mình nhận tới mỗi sau chỉ tao chế lấy địa địa từ trong bề xong sau và sau chế thì bỏ thì là chính chuẩn cái gì thả là gì钱thì là chỉ còn nó cũng có còn nhiều更够力vì nó sau chế chắc có từ trong bề chắc có từ là mua còn nó chơi từ nhớ hồi nó kiến cử thiết thì cũng bao cái thì tụi nên nó chính chỉ mua cái giá trị là nó giỏi thì bây giờ sự chính trong nó là chỉ cho căn trong khu bị ý thì muốn cho bị tụi hậu sinh lý dần thả nhớ lần tới bên này họ cho bị thả xuống nhiều sơ lù khi này cho tới này này chạy bên mình sẽ cái này tới mù chạy thì anh chị cái phát chuột cho legal aid lo lấy cho tiền home này lo thì nó biết khăn đỡ bên mình thả xuống gì mù cho tao thì Carmen, another barrier, huge barrier for a renter is the rising upfront cost of starting a new lease. What does the ordinance in the city of Minneapolis says about this? Hay cho để ít họ nhiều trong những gì cái tên cha hay cho cái sau và sau chế yêu họ tung kỳ mu chán là do thì từ muốn như trong một chạm yêu sau chế nó họ này những dây xe rù là vì cho trái nhau họ lúc trong Minneapolis này được hay cho họ nó này họ nó thảm mu trong cái. Yes, a security deposit cannot be more than 1 month's rent. If the property owner asks for more than a single month's rent up front, it cannot be more than 50% of the single month's rent. And the renter must be allowed to pay it over the course of 3 months. We also have at www.minneapolismn.gov, we also have a security deposits area that you can look up the ordinances on that as well. And I want to add to this that a lot of individuals don't know when you give a security deposit to your new landlord property manager, that security deposit should be accruing interest. That the interest amount does differ depending on where you live, but I believe it's like 1% right now. I know it's not a lot, but I like to remind individuals that your security deposit should be in the bank account accruing interest. Thank you. Oli nó thì hay cho nó nhẹ chia là một chả và chả chế thế rồi nó là thì
cô khi cho nên hay thì chỉ bút nhiều cha lên đầu thì ít lúc liền gây chế thì nó thì còn nó chỉ cho thành quân đầu ít lúc liền gây chế là nó nhỏ thì còn nó cứ do thì cho nhẹ chán chế nó mà ní ở chỗ đâu nó ba thì cũng chẳng cho thì do từ percent cái ít percent sức để xí mà khi rồi là mình percent sau rồi bao thì cho nhẹ chán chế nữ mua gây ba thì khi cho nên bao lên nó thì nên cứ mua sai đâu đó biết không website là tàu thì lý www.minneapolis.gov อย่างนี้ช่วยอยู่ที่ขอ security deposit นี่มันต้องอย่าหมกเขียนจะเนี่ยจะเอาไปจะใจไปมัวโจเนี่ยที่ Carmen, one of the most challenging things that renters have is during facing eviction time. What does renters have? What support? What laws? What rights do they have during eviction time? 一看你我这不着叫你这个的人家收债了，有点你要就接收，嘛有路时候我老得到有中就到了路债鸟呢，我连老做债天，我几把做到了天，做债了没得太了，好陌生了家。Thank you. Before a property owner can evict you for not paying rent, they must first give you a notice letting you know what fees are due, when they are due by, and who you can pay them to. This notice is required 14 days in advance. So prior to them going to the courthouse and filing paperwork in housing court to begin the process of eviction, they have to legally give you a 14-day notice prior to heading to housing court and let you know that there is an intent to begin the process of evicting you. After that 14 days, the property owner can start the eviction process if the total amount due is not paid and if you don't move from the property. Again, if you're concerned about your rights, you can contact Homeline or legal aid. Thank you. Linh nó thì hay cho nó cái ba chuột thiết ra chạy, ở trên hình sau qua sau chế, cho Linh nó ổn định là hiện giờ tôi có tờ mà lấy chỉ tôi qua đèn đón tờ ở chính tưởng trâu co thiết, sau Linh tao mà lấy hiện chỉ tôi qua đèn đón tờ chính tưởng trâu có hai tiền, chẳng cái gì bữa chờ, có mua sợ sao thầu tư, có giờ chỉ tôi thể cho lên tư, lấy chỉ tôi mua đèn đón chính tưởng có blog nó ổn định, lấy mù qua đèn đón tờ như là hồ sản là giờ tiền ổn tí ổn đón tờ như là hồ sản là nãy giờ thì còn tới giờ họ chứng kiến cho các chồng hay thì giờ thì thằng tới cái chỉ tao thể tung cái hoặc là tất cả các có thể là thì chỉ thì tao bé thia bé mà đi chỉ thả sát la đâu thằng tới mù bé mà đi mua cái ba triệu trên nào hôm nay lâu lấy giờ legal aid là một ba theo một trăm. Carmen, I know that this coming Saturday, it's the Community Connections Conference in the city of Minneapolis, and I know that your department, you will be involved in participating in making a presentation about renters' right there on this Saturday. Why is your department hosting these sessions, and why do you feel like it's so important for people to know? Lu Van Sao, you're not in Minneapolis. Upon a Blue Community Connections Conference กูบอกเด็กก็เที่ยก็ว่าทีมนี้อยู่เราไว้ขอ presentation ยอดเราเราอยากเรามาถามจอว่าเก renters right เราอยากจะนั่งเศร้าใจเรารู้เราจอใจมั่วจอใจยอดเราต่อว่า Blue Community Connections Conference รู้วันเสาร์อยู่เราเนาะวิริยะก็รู้ว่า department ที่เราว่าขอ session เราเคลียร์ในจิกที่นั่งจะ talk เคลียร์ใช้คนละจิกยังหมดยังWell, my department is hosting this session because we know that renters have a voice, and it is important that I'm a renter. It is important that we know that we have rights, and because of our power that we have in being more than 50% of the population in Minneapolis being renters, we want individuals to know what their rights are. The city of Minneapolis is committed to helping renters understand their rights. City ordinance that were passed in 2019 provide protection for all residents, and we want residents to know this. We want to know how they're protected. Our department oversees rental inspections, and we want to proactively engage renters in addition to our existing property owners.
This program, Housing Liaisons, came about because of the need, realizing that renters needed protection from landlords, and many situations and circumstances were shown and were proven that renters have been victimized by owners, property managers. This is our housing. This is very important. This is our housing. This is our well-being, a safe space. It's a serious, renters' rights is very serious. So that's why we get it out there. We're at a lot of events trying to get information out, and we always tell people, please call. If nothing else, if you've read everything, if you've heard everything that you've heard and it's still, call 311 and find out and get clear, concise information for your situation. Lina nó thì cho nên sao chế nếu mỗi lúc xua tại giờ lúc xua chuyển tiếng chập lại vì cụ thực hành thì là có giờ thứ này sao và sao chế nhớ luôn trong mình áp được thì mỗi lần hay thì là mấy bên sinh chỉ cho thành phố ở đây là mấy bên sinh nhớ luôn trong mình áp được nó cái giờ cho nên là sao và sao chế thìไอ้คนน้อยก็จริงจังเดียไปเราหมู่ตัวเตอเทียเราหมู่เพียซอเดียจะนั่งสว่าสเจมีใส่ใจเลยจ้าเจ้าคงไม่ใส่เจ้าคงไม่ใจเนี่ยเราลุ้นtrong mình được nó do lý giả thia vì hạt tiền là tôi chỉ raใจผู้ถลุเอาผ่าก่อนจวนเลยให้เจ้าหน้าที่raใจโดยจะแล้วไม่เป็นสิ่งวันหนึ่งสว่าสเจเทียคนน้อยก็จริงจังไปคิดตอนเราหมดเตอช่วยเล่นเตอเทียvì thì bé bà phơ và bé ô họ lừa nó sửa cho cái trong chơi chân là cho cái sau và sau chơi thìยิ่งดีให้ที่béจะละไม่ไปสิ่งส่วนสตูถ่าเลยที่ยิ่งในเรื่องนั้นแล้วbéตะก้าไปจะเกี่ยวกับชัวร์ตาแล้วbéกูบอกอะไรที่ที่ดิฉันเนี่ยยังมัวจะรู้เขาเลยจะรีคอกูละหมดตัวนะที่กูสักแค่ตรงนี้ที่สลายเตาเจจะนึ่งสว่าสเจแล้วยังจะนึ่งว่าจะเกี่ยวจีจ่อที่ไปที่ลีเตาละหมดตัวจะเขาหรือเนาะที่ลีเตามัวจะเขาหรือเนาะเฉยเตอละที่แค่ตรงนี้เป้าที่นี่ยังเขาเจ๋งเจ๋งแหงใจใจวันนี้มัวจะลีทั้งสว่าสเจที่giờ thì có tư giờ tiền tiền này tao nó lấy giờ tiền này bao có tư lấy giờ này nhìn có tư này chỉ tao đó là sau ở đây thảo hù bê từ tông bê Carmen, I'm excited. I'm looking forward to go to your presentation this Saturday. Who should attend your presentation this Saturday at the Community Connections Conference at the Minneapolis Convention Center? Help us understand why it's important. Tao有冇講到個錄 presentation 到錄 Saturday 到電腦到錄Community Connections Conference 然後到 Minneapolis Convention Center 都有做你要把做到就能上一家啲都為你家設到啲要做到都冇講晒添弄個錄presentation. In short, everyone, renters, owners, property managers, if you're thinking about becoming a landlord, if you're thinking about moving, becoming maybe a renter, a lot of individuals are moving from ownership to being renters as well. Everyone should come. And what we're going to be covering there is what you should look for in becoming a renter. We're going to cover helpful information for renters. And we've also found that we have some very good information for homeowners and property managers and what they can do in a situation. What to look for in a rental unit, what to do before signing a lease, what's important. I recently spoke with a renter who's been living somewhere since the middle of last year and still has never seen his lease. And he knows now moving forward, that's very important, that you need a copy of your lease immediately upon signing it, after signing it. How to handle repair and maintenance issues, how to get your security deposit back and when you move out. Taking pictures. After you spend all that time cleaning your unit, I know when I'm cleaning that unit, I'm thinking about that check that I'm getting back that has been earning interest. So I'm doing a great job cleaning. And after you do that great job, make sure you take pictures and you show what the stove looked like, what the bathroom looked like, how beautiful you left the place, because that's just going to
help you in an unfortunate situation when a landlord wants to keep that money because maybe he's down on his luck, or he hasn't managed, or she, I should say, they haven't managed their money properly, and they're looking forward for a reason to keep your security deposit. Don't allow them the opportunity. Just oftentimes, just because you haven't documented something, or you didn't print something, or you didn't take a picture, somebody might just try to keep your security deposit in the event that they might catch you slipping, for lack of a more professional term. So take pictures. That's what we're going to discuss at Community Connections. And there will also be inspectors there, and then alternative enforcement team presenting as well. We handle all different aspects of code enforcement, and then we will explain how we work together to help renters and property owners with repair issues while minimizing displacement. The biggest thing is we want everyone safe in their home. We want everyone to feel like that they're being honored and valued, being the other participant on that business agreement of the lease. And that's what we want. We want people in their homes. We want them happy. We want them respected. We want their rights upheld. Coming to doing sa journey sa đời tua công bé thia việc tiệt thầu bé rồi một thuần tờ nún đời thia mỗi chỗ tiệt cho nên sau chế lỡ thứ tao bỏ đây đến tới sau chế thia nãy nhỏ chế khi cho nên bao tiệt mua tao nhà bây giờ một thuần tờ nhớ rồi nún đời thia cái này như mình tua công bé thia là một trò linh đời thia cho nên mua sau chế mỗi cho nên mua tiền này thứ tao công bé rồi đến tới sau chế lỡ thia tiền này thứ chỉ tao lái thia là một nên là đã có chính chấp là từ thân này đến tới sau và sau trên này còn về cho là này chỉ tôi lấy ý này lúa thia lấy thì ý này cầu thia là một cho hai thia ta cá hôm nay từ và từ chế ta là này chỉ tôi cho trong là một thay đua luôn khỏi chú hay thia này rồi chả thay đua thia lúc và lúc chế này từ tôi run đại lý chả thia vì hai thia này thì tờ chế này từ toàn chính nhưng mà thia này tàu đây giờ nhà chả từ trong rồi chờ ngày ba là thia là giờ chính cho căn trọng sau này tao chế tới rồi tới chữ chế là không chỉ sa chọn như rồi nên là giờ thì sa tranh cho họ thì chỉ trong lô thì rồi nó chế tới rồi là tức họ chỉ chọn cho nhẹ chọn chế nó rồi nên thì chế do khán trọng thay đua thì hai tiền này tao tu bắt chế dù hú chỉ là thì rồi nó anh nhớ rồi chỉ là cúi lên sư thì chỉ biết ba bên nên cho nên là một sư và sư chế lâu là giờ thì là muốn đó chứ bây giờ nó bây giờ enforcement team bây giờ inspection team sau đó bây giờ thì code enforcement officer thì là tiên nên nó cho bây ba bên nên là một donation cho số sẽ cái thì khó bắt khó chế lo tin nào là bây giờ là有nhau đó thì bây giờ lúc vào lúc chế này phải chờ và có trong một cái position này lúc vào lúc chế và nên nhau tàu cá xe lúc bây giờ chờ bây giờ nên và sau chế cái lúc mua lúc xe nhau chua nhau khó cái lúc mua lúc chỉ mua lúc chính thì cái là bây giờ thử là thì con này có chính chính chấp là thì có bây giờ tàu. It rang a bell in my ear because I've just done cleaning my space like 2 months ago, and I did keep it clean. Carmen, is there anything else that you would like our listener on air to know about renters right before they hit your conference room this weekend? Anything else that you feel that we have not touched on? Virtually, yeah, 我告诉你，比较你这个等于专业社会做呢，你个知道他天，知道我贴到来one day。我录完sau này sẽ để tôi cũng có nhớ到cái lúc conference or presentation nhớ到Community Connections Conference. If you can come down to Communities Connection and find out more about your rights, please. Anything that we haven't covered, I don't know. I can sometimes be redundant. My biggest thing with renters always is documentation. Document. Take pictures, screenshots, videos. We have everything on these awesome phones. We have to use them to our full advantage. They can help us in many situations. So communicate and documentation. That's all I'd say. And don't ever feel that your housing situation and your rights as a renter is unimportant.
or is of no concern, or it's not a big deal. If you're uncomfortable in your home, if you feel something isn't right with the situation, if you feel your landlord has taken far too long to fix something or to do something, you absolutely please call 311. Don't walk, run. So that's what I would say. Thank you so much. Oli nó thì tôi sợ cú tôi hay ta là đã có hay đùa thì chỉ khó chuyện tranh chấp là tôi cho nên sao chế gì vô chủ tàu thì mua xong đỡ chế còn đó nó khó chuyện tranh chấp là do các种xong đỡ chế chỉ hay nó vẫn thi lúc sợ từ là một thay đùa dạng đùa vì bây tôi mua lúc sợ tông thì thì giờ rồi nói nếu khó chuyện tranh cho các种hay thì cóใจsao chế nếu khó chuyện tranh chấp là chỉ sao nó ca lên đỡ là một trong linh đại thiên bị thả ra lại địaเขาจึงยิ่งชับเลยเจีย่อเขาว่าในมัวใจเทียเขาnóiย่อเขาจึงยิ่งชับเลยจีช่อละมัวเตียสายเตียในชีมัวใจนะเราเดียในจะกี่สาที่ในใจนี่ย่อเขาจึงยิ่งเทียเขาnóiย่อเขาจึงยิ่งชับเลยละมัวtrong hai tiaย่อเตียต่อตื้อตัวชื่อเจนชีชอบได้ชาลินเตอเอ็นเขาจึงติดต่อในน่ะหลอดขอในเตียจีช่อเนี่ยจีช่อไอเตียnhà sẽ đọc hành chỉ sao thì lúc sẽ canh đọc hành thì anh cho canh chẳng phụ trợ bé từ sát tầng bé y Thank you so much, Carmen. Greatly appreciate your time, taking time out of your busy schedule to help all of our residents in the city of Minneapolis. Thank you so much, and I look forward to see you on Saturday for sure. I'm going to come to your presentation. What cho Carmen có chừng muốn share cho tại rất to cho bé sĩ thà số cho nó thấy cái này chỉ cái tên là chat cho lúc chân chân cho digital này conference. Thank you so much. What your sister Naomi, what got every single time. Thank you so much to both of you. Appreciate your time. Enjoy the rest of the day. It's snow outside, but it's sunny, so enjoy. And it's melting fast. Thank you. Thank you so much for having us. Thank you. Appreciate it. 你这个定位家叫必须谈，必须谈的就到隆中Minneapolis还叫在我叫能收钱，我要隆中Minneapolis，ที่ก็ยังต้อง收钱，ก็จะใจ能ล้อมูลจ่าที่ก็จะใจในติดไทยก็จะที่隆中Minneapolisในมัวกี่ป้าก็มูลจ่า Carmen เป็นอยู่ที่ทำมันจะจะให้จะลูก Community Connections Conference 要ลูก到隆中Minneapolis ลูกวันเสาร์เนาะ我估ที่เป็นลูก Department 要到隆中Minneapolis Neighborhood Community Relations Department ไป要ละมูไป要ตัว host ไป要มัวลูก conference ตอน要到Minneapolis Convention Center ที่头下等上咗边一到了就是做等冇装备被蒙被叫了包蒙大叔呢要路西亚路 conference 好叫你要我牛子天内是多讲别的事好ที่还路差的黑人呢这个等家的要隆中Minneapolis 被我一半年的时候呢1 million dollar 了也1万年了要到隆中Minneapolis 半年呢摸了冇8年没被升我贴给8到楼还能了来种能了来他求路是说了喏nếu who partnership engagement fund thì lúc khi họ deadline to start này là application á là do thì lúc khi họ người ta cho nên qua đến đông đại lòng họ do lúc ở lì thì có chua nó nè lúc ở lì tu nó thì có chua nó sẽ chỉ ta là xong nó chỉ ta là chỉ giờ này tàu lì xong chỉ giờ thì này xã tàu bao nhiêu nó cho là một ba này lúc trên năng hải năng lúc community là do lúc gì do và giờ có một ít program chủ yếu trong các xã tàu đến nhà nó có yêu cầu tàu của the application form one day the lúc thì có cho lo online tu nó nè bao nhiêu thằng cho giờ email liền bây giờ mua cho bao cho họ project và bao cho họ cái của họ lưu ba là mấy percent ấy ít họ từ này bây mua năng của chip họ năng của chip này chỉ họ maximum là họ nhân tạo chấp là cho ít lu còn họ bỏ là ít ban năng từ bỏ là ít tu năng từ là một我好联系嘅把做要到好，假如是说啲把那么被成，在啲個只啊一如果好嘅一兩次來，我到底是啊，可能到你叫你我記得就碰一說了，有啲你去包你手包子你去包咗可能你付十棟多個就1、2、8、2下2、2倍數，就1、2、8、2下就1、2、8、2下2、2倍數。出定幾天要隆中Minneapolis，俾我一個 program 來幾把做咗都亂晒錄緊到。lòng我後來做隆中Minneapolis 我 summer internship 都是 summer 呢，比如我 urban scholars 那啲你要叫 internship 我都冇學，我後來
是被体内里我那样一度能我后里中隆中Minneapolis那那叫你这个等于讲你莫都莫才叫跟到你了 college 啊，然后暑假你了，你要好隆中Minneapolis你莫能到呀好里你莫能到路 department 你是里莫public works 咯，莫 neighborhood community relations department 咯，莫 health department 咯，莫能到路 department 你了好，我那叫没有多么。我后里小，我后里被体验不到了，那我 internship 就是被体验不到了 application 来叫 application，但是那叫当的找被动物我那里 team 这多路被里地不老，那路问题不老，路被里度，贴里到那叫牛子，都起来那个来也得对你了，个最多我转到那我 urban scholars program，也叫如果这叫了么多好。online 就那么到的 urban scholar program Minneapolis 那是已经到贴到了的是，你也好上行做几个那么我退教了那么我好努力 professional 那么我好努力叫你报答政治小还得叫你政治报答我能叫上然后叫好努力企的家，那叫好努力企个我要 high quality นะ你上的家那贴领到你叫牛鸡，因为我把贴的我 resume 标个了叫 resume 上贴其他的你要一叫适合做了叫都人才我老得到多个有我后里政治我了要当对咯，了 more professional network 贴了 more professional training 了要给 training 个给个贴的个了更贴了我后里我的叫你报答的呢，其他的人中 Minneapolis 贴你好路省 Minnesota你莫帮把问题路 early voting for presidential primary， 但是那对木了，你要弄中明年，阿不是天弄中成跑点弄中的是你要咯，路成面的时单了，你要还做有绿多了他办了要晒多了晒占咯，住咯，你要好的全干咯，还 primary 那才多点，一拍个门那点马里，拍个门 Republican 了莫奥度了整个是真，拍个门你拍个门เขา莫差一奥度了，一奥度。là do là system thiên là gì họ phá cái mình chữ ship là một ship bomb mà sẽ tàu ít tu sự gì phá cái mình đó là một đó này thì là họ primary presidential primary nó thì nhớ là họ bây lu state nó là gì bây giờ ilu state là bây lu ilu sang và bây muốn nu là họ the super two state đó nè thì bây giờ lu state đó nhớ và mua super two state em primary cái sai cha phá cái mình theo cho là một sĩ tử của là thằng bà Mỹ nhà bông đồ lúc bê linh đồ tỷ bê khi lên đó này cho nhiều gì là này cái chỉ tôi muốn bom bát thia ở trong sai cha sẽ ni hơn nhiều tụi giờ này nhớ phá cái mình tư là chịu chứ cho nên này cái này bao này ha mua cho dùng này tôi muốn bom bát early voting là khi lên đó này cho nhiều gì cái tiền trả sẽ là lúc xưa họ bê tư lo gì họ要大了thì cũng thấy họ chính chính chấp lại đó này thì lúc lì nó lúc trong Minneapolis nữ mua cho công tranh chủ sĩ là một sau thiên là một khu muốn cho Black History Month là do tiền lúc lì nó là muốn cho khu cho thiên sau cho bây giờ cái gì và đại sĩ đu hay thì do lời lúc lì nữa nè theo lúc Black History Month nhớ tao lúc trong Minneapolis bên mua đòn đầu họ chờ là một sĩ sau ba chỗ chế năng và đại sĩ đu nào thì đó này cho nhiều gì nhớ là họ và Minneapolis Civil Rights Department là nữ giờ ít họ chờ là một ba sau thì history maker at home là nãy bây giờ history maker at home trong Black History Month là một ba sau thì chúng ta lên đó muốn là họ chờ nhớ còn này tôi muốn cộng em ha tôi muốn ba sau bây chế và năng đại sĩ đu là lu lì nó thiệt là căn cứ theo là y hải năng của sự là sai của môn vị là cái lên đó này nhớ là rock your crown nhớ là public service building ya không y bùa bây giờ mua y họ lúc xí họ cho là mua hải cho thì sự là tôi muốn cùng của cái tôi muốn celebrate history of black hair là ya thì history căn cứ là này cho black hole when the page nênดูnó là một hải cho nhau đi lợi nhiều style call cho blog hole trong nhà luôn này còn nó biết là một celebrate ba sau nữa là khi lên đó này lúc Wednesday do lo tận thế này lúc tỷ năng cầu gì Wednesday lúc only tỷ năng cầu gì có ông ta sử một sai imo bây giờ
khó nói vậy khó căn cứ dòng hành cho bé chế cái tí đại sĩ đu ya lời cho history hoặc lời cho hay cho lời cho style lời cho block hole nè khi lên đó này nhiều chỉ share ta là visually vì là thì sẽ kia lên đó này nhiều chỉ你莫得去那胡多古到找一二八二下二一倍数，找一二八二下二一倍数，我也都是简单的比较蒙不了呀啦，他明天个人要然后个路 department 了，一路去我好了，我 neighborhood community relations department，被我好了当到，我好了当到路顺干了 department，呀你莫得去还在给那家好好给那好好鸟龙中面呀，不是我那家我好了，给我抽生活些的家了，你去包给把用钱给把的家呢。đầu PI là tàu hay là nên chính tàu PI nên hữu sát động tôi của là tàu na cho I O P O xa O I P sự của lúc bây giờ Michael ya sinh ra của họ luôn nhau luôn trong Minneapolis luôn cho họ luôn neighborhood community relations department của cho tổng chỉ này số của chúng ta thọ cái sự chỉ kiến là cái nhà rong bây mà sinh chỉ đồ lên nhà rong thế chúng ta lên đó vấn đề cũng mù thế đó nên thì sự xóa lúc li thật thâu nu Thursday thì nu Thursday thì bay là lúc li từ nu thì thật thâu nu Thursday thiên lúc Thursday thì bé nhỏ từ chỗ lúc đi giờ cũng hay lúc số sao thông cho nó tao luôn trong Minneapolis làm cho WIXK ý chí cho xuống thọ ở tỉnh ta xuống sao bé tỉnh ta xuống ấy hàng này lúc radio khi này lúc radio thì nó cũng hay lúc số sao thông cho nó thì chúng ta đây giờ nếu mà lúc nữa chỉ cái thứ sang chỉ là nên tao sao thông tôi cũng là tao lúc xưa bé hay lúc số sao thông cho nó bây giờ thì tao cái nào nếu mà hồ sao thông cũng là tao mà text cũng là tao nữa cho IRP xa IRP xuống找一二八二下二一倍数，用时间的这个点查，他搞被成功说到，只见那个人用两轮钟的年不是天，两轮钟天，两比如生命的时代，是错和条，他搞军流也少，把这种保护保也被成功说到，星期多6年的上，拜拜。